Nói về chiến trường Đông Âu khốc liệt, theo đài Sky News, Ukraine sẽ huấn luyện lực lượng Anh để chuẩn bị cho chiến tranh hiện đại. Binh sĩ Mỹ được triển khai ở Estonia đóng quân cách biên giới Nga khoảng 20 km. Đáng chú ý, ICBM mới của Nga có thể xuyên thủng bất kỳ hệ thống chống tên lửa nào. Hình ảnh trinh sát lính bắn tỉa Nga Belarus tập trận phóng lựu đạn tấn công trên bộ. Ở diễn biến khác, có phải Triều Tiên phát triển động cơ cho tên lửa đạn đạo liên lục địa có thể tấn công Mỹ? Tàu sân bay Trung Quốc lần đầu đi qua giữa hai đảo Nhật trong 7 tháng. Bắc Kinh chỉ trích kế hoạch tăng cường sức mạnh quân sự của Nhật Bản. Cháy chung cư 7 tầng ở khu vực Lyon, Pháp, 10 người thiệt mạng. Hàng ngàn người xuống đường biểu tình về chi phí sinh hoạt ở Bỉ. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những thông tin về chính trường thế giới cũng như những tin tức xã hội đáng quan tâm sẽ được chúng tôi cập nhật trong chương trình ngày hôm nay. Theo Sky News ngày 17 tháng 12, nhà phân tích quốc phòng người Anh Michael Clark cho biết xung đột Nga-Ukraine buộc quân đội nước này phải học hỏi về chiến tranh hiện đại. Phát biểu trên podcast Sky News Daily, ông cho biết lực lượng Nga đang chiến đấu như một đội quân của cuối thế kỷ 20, trong khi quân đội Ukraine đang chiến đấu như đội quân của đầu thế kỷ 21 mà vẫn đang học hỏi các kỹ thuật. Chuyên gia nói, thực tế là những gì mà Ukraine đang làm là điều mà các lực lượng Anh và Mỹ nói rằng chúng ta cần phải học hỏi. Chúng ta phải học hỏi về hình thức chiến tranh mới, trong khi chúng ta nói về điều này và mới bắt đầu học hỏi. Lực lượng Ukraine đang thực sự làm điều đó trong cuộc chiến mà họ không muốn. Nhưng đây là cách họ chiến đấu. Việc huấn luyện các binh sĩ Ukraine thực sự có giá trị. Chúng tôi đang cung cấp cho họ các trang thiết bị và huấn luyện cơ bản. Nhưng chẳng bao lâu nữa, các lực lượng Ukraine sẽ huấn luyện lại chúng ta vì họ chiến đấu trong những cuộc chiến mà Anh cần phải chuẩn bị sẵn sàng đối phó, chuyên gia kết luận. Đài RT hôm 16 tháng 12 dẫn lời Bộ Quốc phòng Estonia tiết lộ, một đại đội bộ binh của Mỹ đã đến quốc gia vùng Baltic trong tuần này nhằm củng cố biên giới phía đông của Liên minh quân sự NATO. Một tuyên bố được đăng trên trang web của Bộ Quốc phòng Estonia hôm 16 tháng 12 cho biết, các binh sĩ Mỹ đang đóng quân tại căn cứ Tara ở thị trấn Voru, cách biên giới Nga khoảng 20 km. Bình luận về sự xuất hiện của các quân nhân Mỹ, Đại tá Matti Tikkabu, chỉ huy lữ đoàn bộ binh số 2 của lực lượng phòng vệ Estonia cho biết ông hy vọng có thể kết hợp các đồng minh ở cấp độ lữ đoàn và có thêm một đơn vị cơ động. Đại tá Richard Ikena, chỉ huy trưởng pháo binh sư đoàn bộ binh số 1 Mỹ, cho biết quân đội Mỹ rất vui khi đến Estonia và mong được kề vai sát cánh cùng các đồng minh. Tuyên bố nói thêm rằng Washington cũng dự kiến sẽ triển khai một trung đội HIMARS tới Estonia cùng với các thiết bị và hệ thống chỉ huy, kiểm soát liên quan. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Hanno Bokur, điều này sẽ giúp quân đội Estonia tìm hiểu kỹ năng vận hành các hệ thống tên lửa phóng loạt trước khi nhận được các đơn vị HIMARS vào năm 2025. Bộ này cho biết sự xuất hiện của các quân nhân Mỹ sẽ là bằng chứng về các giá trị và lợi ích chung của Washington và Tallinn, đồng thời cho thấy mối quan hệ quốc phòng và an ninh tuyệt vời giữa hai quốc gia. Theo các quan chức quân sự ở Tallinn, nhu cầu tăng cường sự hiện diện của NATO ở nước này là do môi trường an ninh đang xấu đi ở châu Âu và sự gây hấn vô cớ của Nga ở Ukraine. Ngược lại, Moscow đã nhiều lần lên án việc liên minh đang tăng cường lực lượng ở gần biên giới và vận chuyển vũ khí vào Ukraine. Điện Kremlin nói rằng điều này sẽ chỉ kéo dài cuộc xung đột mà không thay đổi kết quả. Đài RT hôm 16 tháng 12 cho biết, tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM mới nhất của Nga, RS-28 Samad, có thể xuyên thủng bất kỳ hệ thống chống tên lửa nào, cả trong hiện tại và tương lai. Thông báo được chỉ huy lực lượng tên lửa chiến lược SMF của Nga cho biết, hệ thống tên lửa Samad có khả năng mang theo nhiều loại lượng chất nổ và dựa trên các nguyên tắc đảm bảo khả năng xuyên thủng bất kỳ hệ thống tên lửa chống đạn đạo ABM nào, cả hiện tại và tương lai, tướng Sergei Karachkiv cho biết trong một cuộc phỏng vấn với Krasnaya Zvezda. ICBM hạng nặng chạy bằng nhiên liệu lỏng và đã phóng thử thành công lần đầu tiên vào tháng 4. Loại tên lửa này được dùng để thay thế các tên lửa R-36M2 Voyvoda. Tên lửa Samad vượt trội hơn Voyvoda về nhiều đặc điểm. Giai đoạn tăng tốc ngắn của Samad cho phép tên lửa này tách kết đầu đạn sớm hơn và khiến tên lửa đánh chặn gặp khó khăn hơn nhiều. Tướng Karachkiv giải thích, tên lửa Samad được cho là có thể mang tới 10 đầu đạn hạng nặng với khả năng tái nhập nhiều lần. Samad cũng có thể tương thích với Avangard, một loại đầu đạn có thể tiếp cận các mục tiêu trong khí quyển ở tốc độ cao, trong khi vẫn duy trì khả năng cơ động để tránh các hệ thống ABM. Quân đội Nga cho biết
Tầm bắn của Samad cho phép loại tên lửa này có thể bắn từ Nga tới các mục tiêu ở Mỹ mà vẫn tránh hoàn toàn được các IBM của Mỹ ở Alaska. Bộ Quốc phòng Nga hôm 16 tháng 12 đã công bố một đoạn video cho thấy một trung đoàn bệ phóng tên lửa Yas cơ động đã tiến hành diễn tập chiến đấu ở khu vực thành phố Tver, phía tây thủ đô Moscow. RS-24 Yas là hệ thống tên lửa chiến lược được trang bị từ 3 đến 6 đầu đạn, có khả năng tấn công các mục tiêu khác nhau khoảng cách lên tới 12.000 km. Tên lửa RS-24 Yas lần đầu tiên được thử nghiệm vào năm 2007. Đây được xem là một trong những tên lửa đạn đạo liên lục địa chủ lực của quân đội Nga vào thời điểm hiện tại. Tên lửa sở hữu tốc độ bay nhanh ấn tượng với khả năng thay đổi độ cao và hướng bay linh hoạt. Điều này ngăn cản tên lửa đối phương tiếp cận và cản phá. Được biết, RS-24 Yas dài 20,9 m, đường kính 2 m, trọng lượng phóng 49 tấn. Đây là một trong những tên lửa đạn đạo liên lục địa có khả năng mang đầu đạn hạt nhân hiện đại nhất của Nga. Video do Bộ Quốc phòng Nga công bố hôm 16 tháng 12 cho thấy các trinh sát, lính bắn tỉa và binh sĩ của Nga và Belarus đang tập trận. Đoạn video được quay tại một địa điểm không được tiết lộ ở Belarus, cho thấy các binh sĩ sử dụng máy bay không người lái để phóng lựu đạn và tiến hành các cuộc tấn công trên bộ bằng xe bọc thép. Theo Bộ Quốc phòng Nga, mục đích của cuộc tập trận là xây dựng tinh thần phối hợp tác chiến. Một đoạn video khác do kênh truyền hình Vuon TV của Bộ Quốc phòng Belarus công bố cho thấy các xe tăng băng qua cầu phao bắc qua sông Neman. Một số đoạn của sông Neman đóng vai trò là biên giới tự nhiên giữa Belarus và Litva. Hồi đầu tuần này, Belarus đã công bố một cuộc kiểm tra quân sự đột xuất, bao gồm việc đánh giá mức độ sẵn sàng chiến đấu tăng cường ở miền nam đất nước. Đây là đợt tập trận mới nhất khiến Ukraine lo ngại. Belarus cho biết họ sẽ không tham chiến cùng Nga trong chiến dịch quân sự ở Ukraine. Nhưng Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã cho phép Nga tiến vào phía bắc Ukraine từ lãnh thổ Belarus vào ngày 24 tháng 2 năm nay. Vào tháng 10, Minsk cũng đã ra lệnh triển khai quân đội cùng lực lượng Moscow đến gần biên giới Ukraine. Theo giới phân tích quân sự phương Tây, quân đội của Belarus thiếu sức mạnh và kinh nghiệm chiến đấu để tạo ra sự khác biệt quyết định trên chiến trường. Thế nhưng, nguy cơ nước này có thể can thiệp từ phía Bắc là một gánh nặng khiến Kiev mất tập trung trong xung đột chống lại Nga ở phía Nam và phía Đông. Theo hãng tin AFP, Tổng thống Vladimir Putin sẽ đến thăm Belarus vào thứ Hai 19 tháng 12 nhằm hội đàm với người đồng cấp và đồng minh là ông Alexander Lukashenko. Dự kiến hai nhà lãnh đạo sẽ có cuộc họp riêng, đồng thời cũng diễn ra nhiều chương trình nghị sự cấp bộ trưởng khác tại thủ đô Minsk. Theo văn phòng của Tổng thống Alexander Lukashenko, các tổng thống sẽ dành ưu tiên cho các vấn đề an ninh và trao đổi quan điểm về tình hình trong khu vực và trên thế giới. Tuy nhiên, vấn đề liên quan đến Ukraine không được đề cập. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, Triều Tiên ngày 15 tháng 12 đã thử nghiệm động cơ nguyên liệu rắn lực đẩy cao với kỳ vọng chế tạo một loại vũ khí chiến lược thế hệ mới trong thời gian ngắn nhất. Nói về sự kiện này, một chuyên gia Hàn Quốc nhận định vụ thử nghiệm rõ ràng là nhằm phát triển động cơ cho tên lửa đạn đạo xuyên lục địa có thể tấn công lục địa Mỹ. Đài NHK hôm 16 tháng 12 đã phỏng vấn chuyên gia vũ khí Shin Jo-gu, thư ký của Diễn đàn An ninh Quốc phòng Hàn Quốc. Ông nhận định kích thước của động cơ và địa điểm phóng cho thấy vụ thử là một phần trong quá trình phát triển tên lửa đạn đạo xuyên lục địa. Truyền thông Triều Tiên thông báo nước này đã tiến hành vụ thử tại bãi phóng vệ tinh Sohi, động cơ nhiên liệu rắn có lực đẩy 140 tấn. Chuyên gia Shin chỉ ra, động cơ nhiên liệu rắn có lực đẩy cao hơn động cơ lỏng, khiến tên lửa có thể mang đầu đạn nặng hơn. Ông cũng nói rằng động cơ này sẽ cho phép Bình Nhưỡng tấn công bất ngờ vì không cần nạp nhiên liệu trước khi phóng tên lửa. Theo chuyên gia, lực đẩy 140 tấn lớn gấp đôi so với các động cơ mà Triều Tiên đang sở hữu. Ông nhận định, nếu nội dung thông báo là đúng, thì động cơ trên có thể tấn công lục địa Mỹ, mang theo đầu đạn hạt nhân cực nặng. Chuyên gia Shin nói thêm, việc nhà lãnh đạo Kim Jong-un có mặt tại địa điểm phóng cho thấy quá trình phát triển gần như đã hoàn tất. Ông cảnh báo Triều Tiên có thể phóng tên lửa tầm trung hoặc tầm xa với động cơ nhiên liệu rắn trong nửa đầu năm tới. Đài NHK hôm 17 tháng 12 dẫn lời Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết một nhóm tàu Trung Quốc bao gồm một tàu sân bay đã đi qua giữa hai hòn đảo của tỉnh Okinawa hôm 16 tháng 12. Lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản xác nhận tàu sân bay Liêu Ninh và các tàu hộ tống đã đi từ biển Hoa Đông đến Thái Bình Dương đã qua vùng biển giữa đảo Okinawa và đảo Miyakojima. Theo NHK, đây là lần đầu tiên tàu sân bay Trung Quốc được xác nhận đi qua khu vực này kể từ tháng 5. Các quan chức của Bộ Quốc phòng nói rằng các tàu đã không đi vào lãnh hải của Nhật Bản. Hai tàu khu trục tên lửa tối tân cũng nằm trong số các tàu hộ tống tàu sân bay. Theo giới chức Nhật Bản, các tàu có thể ở lại Thái Bình Dương một thời gian và tiến hành một cuộc tập trận. Bộ Quốc phòng đang phân tích mục đích của việc điều hướng và duy trì sự giám sát chặt chẽ. Cũng theo NHK hôm 17 tháng 12,
chính phủ Nhật Bản đã chọn nhóm địa điểm đầu tiên tuân theo các quy định sử dụng đất mới để bảo vệ an ninh quốc gia. Một hội đồng chính phủ đã chính thức chọn 58 điểm vào ngày 16 tháng 12 dựa trên luật có hiệu lực vào tháng 9. Luật cho phép chính phủ chỉ định khu vực theo dõi hoặc khu vực theo dõi đặc biệt xung quanh các cơ sở được coi là quan trọng đối với an ninh quốc gia. Việc sử dụng đất và các hoạt động khác sẽ bị hạn chế trong khu vực. Một nửa trong số 58 địa điểm là khu vực theo dõi và phần còn lại là khu vực theo dõi đặc biệt. Chúng bao gồm các đảo biên giới xa xôi và các khu vực xung quanh các cơ sở của lực lượng phòng vệ ở các quận Hokkaido, Aomori, Tokyo, Shimane và Nagasaki. Hội đồng chính phủ có thể kế hoạch chọn nhiều địa điểm hơn trong 2 năm tới hoặc lâu hơn. Tổng cộng có khoảng 600 địa điểm dự kiến sẽ được chỉ định theo luật. Hàng ngàn người biểu tình đã xuống đường ở Brussels hôm 16 tháng 12 để phản đối tình trạng giá sinh hoạt tăng cao. Động thái đã tác động đến hệ thống giao thông công cộng và làm gián đoạn hội nghị thượng đỉnh EU trong tuần này. Cảnh sát Brussels cho biết 16.500 người đã tham gia cuộc biểu tình do các công đoàn tổ chức. Các tổ chức đại diện cho nhiều công nhân ở khu vực công yêu cầu lương cao hơn và điều kiện làm việc tốt hơn giữa bối cảnh lạm phát gia tăng trên khắp châu Âu. Khi bạn về nhà, bạn cần chăm lo cho bạn trẻ. Bạn muốn được ấm áp chứ không phải tính toán về việc sử dụng năng lượng. Thêm nữa, khi giá cả tăng cao, bạn phải chọn giữa việc đi du lịch, sưởi ấm ngôi nhà hoặc mua thức ăn. Một người biểu tình nói với Reuters. Giá ga và điện tăng cao sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự ở Ukraine. Lạm phát toàn phần ở Bỉ mức 10,63% trong tháng 11, trong khi lạm phát tiêu dùng trong khu vực đồng euro nói chung là khoảng 10%. Hãng tin TASS hôm 16 tháng 12 dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết, kế hoạch tăng cường sức mạnh quân sự của Nhật Bản dưới cái cớ gọi là mối đe dọa từ Trung Quốc chắc chắn sẽ thất bại. Cụ thể, người phát ngôn Uông Văn Bân phát biểu, những nỗ lực của Nhật Bản nhằm tìm cớ tăng cường và mở rộng lực lượng vũ trang bằng cách thổi phồng mối đe dọa từ Trung Quốc sẽ không thành công. Theo ông, Trung Quốc luôn ủng hộ hòa bình và ổn định cả ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương và trên toàn thế giới. Ông cũng lưu ý rằng Nhật Bản đang đi chệch khỏi quan hệ song phương và sự đồng thuận giữa Bắc Kinh và Tokyo. Người phát ngôn nói, Nhật Bản vu khống Trung Quốc một cách vô cớ. Chúng tôi kiên quyết phản đối. Ông cũng kêu gọi chính phủ Nhật Bản tôn trọng các mối quan ngại về an ninh của các nước láng giềng, cũng như thận trọng trong lời nói và hành động trong lĩnh vực đó. Vào hôm 16 tháng 12, Nhật Bản đã đặt một cột mốc quan trọng trong nỗ lực cải tổ chiến lược quốc phòng của mình khi nội các thông qua 3 tài liệu quan trọng nhằm định hình lại cách thức quốc gia có thể phòng thủ. Được biết, chiến lược an ninh quốc gia và chiến lược phòng thủ quốc gia sẽ vạch ra một chính sách mới giúp Nhật Bản có khả năng tiến hành các cuộc phản công trong những trường hợp cụ thể. Dự kiến, chiến lược cập nhật sẽ bao gồm quyền của Nhật Bản thực hiện các cuộc phản công trên lãnh thổ của kẻ thù nếu bị tấn công, cũng như mục tiêu tăng gấp đôi chi tiêu quốc phòng vào năm 2027 lên 2% GDP. Ngoài ra, nội các Bộ trưởng Nhật Bản có ý định coi hoạt động quân sự của Trung Quốc là một thách thức đối với trật tự thế giới. Một vụ hỏa hoạn bùng lên tại tòa chung cư ở một thị trấn miền đông nam nước Pháp hôm 16 tháng 12 đã khiến ít nhất 10 người tử vong, trong đó có 5 trẻ em. Theo Reuters, có 4 người khác bị thương nặng sau khi đám cháy bùng lên vào khoảng 3 giờ sáng tại tầng trệt chung cư nằm ở thị trấn Von-en-Verlin gần thành phố Lyon. Ngọn lửa sau đó đã lan nhanh khắp tòa nhà 7 tầng. Cơ quan cứu hộ nói với truyền thông địa phương. Ngọn lửa sau đó đã được dập tắt. Các video trên mạng xã hội cho thấy một đám mây đen khổng lồ cuồn cuộn phía trên tòa nhà vào đầu ngày thứ Sáu. Văn phòng công tố Lyon đã mở cuộc điều tra để xác định ngọn lửa bùng phát như thế nào, đồng thời cho biết không thể loại trừ bất kỳ giả thiết nào, kể cả hành vi đốt phá. Khi trái đất ngày càng nóng lên, cuộc đua vào không gian vũ trụ đã trở thành sàn đấu của các cường quốc. Các công ty lớn cũng không nằm ngoài cuộc đua này. Hãng xe hơi nổi tiếng Rolls-Royce đang lên kế hoạch xây dựng lò phản ứng hạt nhân vi mô, một mô hình sản xuất điện hạt nhân hoàn toàn mới trong ngành công nghiệp năng lượng. Không chỉ được biết đến bởi khả năng sản xuất động cơ vượt trội, thương hiệu xe hơi đến từ Anh Quốc Rolls-Royce còn là nhà sản xuất chính cho các nhà máy điện phục vụ hạm đội tàu ngầm hạt nhân trong nước. Dựa trên kinh nghiệm đó, Rolls-Royce tự tin có thể cung cấp năng lượng cho các căn cứ trên mặt trăng của cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA. Đây cũng là một bước đệm cho những chuyến thám hiểm của con người tới sao Hỏa sắp tới. Bà Abby Clayton, giám đốc chương trình tương lai Rolls-Royce chia sẻ, sao Hỏa cách chúng ta hơn 225 triệu km, du hành sao Hỏa tốn đến 18 tháng nếu sử dụng nguồn năng lượng thông thường, trong khi năng lượng hạt nhân hoàn toàn có thể rút ngắn quá trình đó xuống còn 3 tháng. Mục tiêu của chúng tôi là giúp con người đặt chân lên sao Hỏa vào năm 2040. Ngoài ra, trưởng nhóm nghiên cứu sản xuất của Rolls-Royce, ông Gary Jones cho biết các lò phản ứng hạt nhân của họ được thiết kế không chỉ cho môi trường ngoài không gian, mà còn mang tính ứng dụng cao trên trái đất.
Nó có thể được sử dụng để cứu trợ thiên tai một cách nhanh chóng và có thể dùng thay thế các máy phát điện diesel truyền thống, giúp giảm trừ một lượng lớn CO2 trên trái đất. Các công ty cũng có thể sử dụng máy như nguồn điện chính trong các công tác vận chuyển chẳng hạn. Rolls-Royce cho biết lò phản ứng hạt nhân vi mô đầu tiên của họ sẽ bắt đầu đi vào hoạt động từ năm 2028. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.